Người đàn ông chỉ thổi phồng với bố mẹ mình một chút. Không ngờ Vương Thúy Lan lại tưởng thật. Bên này, Vương Thúy Lan khóc tức tưởi, rồi gọi điện cho Lục Giang Đình. Giang Đình à, con mau gửi tiền về đi. Cả làng đang đồn đại về gia đình chúng ta. Chỉ vì 300 tệ đó, bố mẹ bị mắng chửi thậm tệ. Cũng không dám đi tranh luận với người ta. Lời nặng nề cũng không dám nói một câu. Con đã nhận lương 2 tháng, nhưng vẫn chưa đủ trả 300 tệ. Lúc trước nói 3 tháng mà, giờ vẫn chưa đến mà. Trời ơi, con định đợi đủ 3 tháng thật sao? Bố mẹ già rồi. Người ta muốn nói thì cứ để họ nói, chúng ta cũng chẳng cần quan tâm. Nhưng còn con thì sao? Nếu danh tiếng con bị hủy hoại, làm sao lấy vợ được? Anh ta còn muốn theo đuổi Lâm Ngọc Giao nữa, nhưng anh không dám nói ra, để an ủi bố mẹ. Anh bịa ra một cái cớ. Việc cưới vợ của con không cần bố mẹ lo. Con sẽ tìm ở thành phố. Gần đây bận lắm, khi nào rảnh con sẽ dẫn vợ thành phố về cho bố mẹ xem. À, liệu cô ấy có chịu lấy con không? Người thành phố không thích nghe những chuyện tầm phào của dân làng đâu. Họ là gia đình trí thức cao cấp, từng học đại học, hiểu biết lễ nghĩa. Đợi con cưới vợ ở thành phố, sẽ mua nhà ở thành phố, rồi đón bố mẹ lên thành phố sống sung sướng. Dân làng muốn nói gì thì cứ để họ nói. Bố mẹ đừng nghe là được. Nghe anh nói vậy, Vương Thúy Lan nghĩ rằng con trai bà đã tìm được đối tượng ở thành phố rồi. Sau khi cúp máy, Vương Thúy Lan bắt đầu kể với mọi người. Con trai tôi đã tìm được đối tượng ở thành phố. Đó là gia đình trí thức cao cấp, từng học đại học. Một tiểu thư hiểu biết lễ nghĩa. Con trai tôi nói, đợi sau khi cưới, sẽ mua nhà ở thành phố, rồi đón tôi và chồng lên đó sống sung sướng. Giỏi quá nhỉ. Cưới được tiểu thư thành phố rồi, còn mua nhà nữa chứ. Thế còn nợ của chúng ta thì sao? Vương Thúy Lan vừa nghe đến trả nợ, lập tức chạy mất. Ê, đừng chạy. Nhìn hắn như kiểu đang thổi phồng thôi. 300 tệ nhà các người họ còn chưa trả nổi, còn đòi cưới tiểu thư thành phố. Trời đất ơi! Bất kể dân làng có tin hay không, chuyện này đã chuyển đến tai Phương Tình. Cô lập tức cảm thấy có nguy cơ. Nếu Lục Giang Đình thực sự tìm được vợ ở thành phố, mua nhà, rồi đưa bố mẹ lên đó sống, thì tôi phải làm sao? Tôi và con trai phải làm sao? Không, tôi không thể để chuyện này xảy ra. Bên này, hôm nay Lâm Ngọc Giao nhận được cuộc gọi từ nhà xuất bản. Chị Lâm Ngọc Giao, bản thảo của chị đã được chấp nhận. Chúng tôi rất hứng thú với câu chuyện của chị. Chúng tôi đã xem qua, toàn bộ tiểu thuyết dài khoảng 100,000 chữ. Đúng không? Đúng vậy. Chúng tôi đã bàn bạc và quyết định đưa ra mức giá mua đứt 20 tệ cho mỗi 1000 chữ. Chị thấy thế nào? 20 tệ nhân 100.000 chữ, tức là 2,0 tệ. Được, nếu đồng ý. Chị không được gửi bản thảo này đến nơi khác nữa. Được, phiền các bạn rồi. Chúng tôi sẽ gửi hợp đồng qua cho chị ký. Chị ký giúp nhé. Đây không phải hợp đồng bản quyền, chỉ là một thỏa thuận miệng. Sau khi ký, cuốn sách này chỉ có thể bán cho chúng tôi. Được, phiền các bạn rồi. Sau khi cúp máy, Lâm Ngọc Giao vui mừng khôn xiết. Mặc dù là mua đứt, nhưng 2,0 tệ đối với cô ấy là một khoản tiền lớn. Khi tiền đến tay, cô ấy không chỉ có thể trả hết số tiền nợ bố mẹ, còn có thể gửi thêm chút tiền về nhà. Hôm nay Lâm Ngọc Giao đang đi trên đường đến chỗ làm. Lục Giang Đình đột nhiên chạy ra. Ngọc Giao, tôi nhớ là chúng ta đã không còn liên quan gì nữa rồi mà. Sao cậu còn tìm tôi làm gì? Tôi đến trả tiền cho cậu đây. Được, vậy cậu trả đi. Lục Giang Đình rút ra một nắm tiền. Tôi trả trước cậu 100 tệ. Cậu thấy được không? Lâm Ngọc Giao không do dự, cầm lấy ngay lập tức. Nhưng Lục Giang Đình lại không chịu buông tay. Cậu trả hay không? Trả chứ, trả mà. Gần đây bận lắm. Cậu mau buông tay ra chứ. Lục Giang Đình không muốn buông tay, không phải vì tiếc tiền. Chỉ là anh luôn cảm thấy, một khi trả hết 300 tệ, anh và Ngọc Giao sẽ chẳng có lý do gì để nói chuyện nữa. Buông tay ra không phải vì tiền, mà là buông tay của Lâm Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao thực sự phát bực. Cô dùng sức kéo tiền qua. Ngọc Giao, việc này cậu có thể nói với bố mẹ cậu một tiếng không? Cậu còn nợ 200 tệ chưa trả mà. Đúng vậy, tờ giấy vay nợ đang ở trong tay Lâm Nhất. Vì thế tôi nghĩ việc này nên báo với anh ấy một tiếng. Cậu yên tâm, tôi biết. Đợi cậu trả hết, tôi sẽ bảo mẹ tôi trả lại giấy vay nợ cho nhà cậu. À, không đợi anh nói xong, Lâm Ngọc Giao xoay người bỏ đi. Lâm Ngọc Giao vào hiệu sách làm việc. Lục Giang Đình cũng theo vào. Đúng lúc cô định đuổi anh ta đi, thì thấy anh ta gọi Lưu Nhất Hoan, hỏi mua một số cuốn sách. Lâm Ngọc Giao nghe thấy, cố gắng dừng bước chân lại. Đây đâu phải cửa hàng của cô chỉ là nhân viên, tất nhiên không có quyền đuổi khách. Lưu Nhất Hoan giúp anh ta tìm được cuốn sách cần mua. Anh ta cầm cuốn sách đó ngồi một bên đọc, tỏ vẻ không định rời đi sớm. Ngọc Giao,
Ngọc Giao, cậu và người kia có quen nhau à? Lâm Ngọc Giao muốn nói nhưng lại thôi. Tôi thấy vẻ mặt lo lắng của cậu lúc mới đến lại xuất hiện rồi. Chẳng lẽ anh ta chính là người gây rắc rối cho cậu sao? Lâm Ngọc Giao gật đầu. Rồi viện cớ bận việc rời đi. Đến trưa, Lâm Ngọc Giao ăn cơm xong trở lại, vừa đúng lúc nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa đến và đang đối diện với Lục Giang Đình. Hai người trông như sắp đánh nhau. Cậu đến đây làm gì? Đây là hiệu sách do chị họ tôi mở. Cậu nghĩ tôi đến đây làm gì? Hừ, chẳng qua là cái cớ thôi. Cậu nghĩ tôi không biết cậu đang toan tính gì à? Cậu đã bị loại ra khỏi cuộc chơi rồi. Cậu có tư cách gì? Lục Giang Đình tức giận đứng dậy. Phó Hoài Nghĩa cũng lạnh lùng xuống sắc mặt, sẵn sàng động thủ bất cứ lúc nào. Lâm Ngọc Giao cầm hai cuốn sách, vội vàng bước tới. Anh Phó, sách anh cần đây rồi. Anh xem thử có phải những cuốn này không? Anh nhận ra ý tốt của Lâm Ngọc Giao. Không muốn khiến cô khó xử. Được, để tôi xem thử. Được. Lâm Ngọc Giao thở phào nhẹ nhõm. Sau đó cô lại nhìn về phía Lục Giang Đình. Đồ cậu cần ở phía sau. Theo tôi đến đây. Nói xong, cô quay người rời đi. Đến phía sau hiệu sách, Lâm Ngọc Giao mới dừng lại. Cậu rốt cuộc muốn làm gì? Hôn cũng đã hủy rồi, tiền cũng không ép cậu trả. Sao cậu còn đến quấy rối tôi? Tôi khi nào quấy rối cậu, tôi chỉ đến đọc sách thôi. Dương, tôi biết bây giờ cậu đang giận tôi. Thậm chí là hận tôi, nhưng tôi đối với cậu tuyệt đối không có ác ý. Không có ác ý với tôi, hiện tại cậu cúi đầu trước mặt tôi. Chẳng qua là muốn cầu xin sự tha thứ của tôi, đợi cậu thành công, lại tiếp tục áp bức tôi mà thôi. Tôi đối với cậu là chân thành, tình cảm nhiều năm như vậy. Sao cậu có thể nghĩ tôi như vậy? Tôi đối với cậu đã thấp hèn lắm rồi. Vì cậu, tôi thậm chí đã bỏ đi lòng tự trọng của đàn ông. Cậu không thấy sao? Cậu đã coi lòng tự trọng của đàn ông quan trọng như vậy. Sao còn phải hạ mình? Bởi vì lợi ích quá lớn mà. Gần đây bận lắm. Xin lỗi để có được một người để áp bức. Một nô lệ riêng của mình. Nếu đổi lại là tôi cũng sẽ làm. Lục Giang Đình không hiểu tại sao anh ta lại trở nên như vậy. Những lời này không phải là điều mà Lâm Ngọc Giao mà anh biết có thể nói ra. Ngọc Giao không phải là người như thế. Chắc chắn là có người xúi giục, dạy cậu nói những lời này. Đúng, chính là Phó Hoài Nghĩa. Ngọc Giao xinh đẹp như vậy. Chắc chắn Phó Hoài Nghĩa vừa gặp cô ấy lần đầu đã để ý đến cô ấy rồi. Phó Hoài Nghĩa thật sự không phải là người tốt. Phó Hoài Nghĩa chắc chắn không phải là người tốt. Tưởng Hạnh Phúc nghi ngờ hắn không phải là người tốt. Cậu nghĩ tại sao hắn lại giúp cậu làm những việc này? Bởi vì hắn không có ý tốt. Hắn cũng giống như tôi, muốn chiếm đoạt cậu. Không, hắn còn kinh khủng hơn tôi nhiều. Tôi và cậu có tình cảm nhiều năm làm nền tảng. Tôi thực sự yêu cậu, muốn kết hôn với cậu. Ngọc Giao, đừng tin hắn. Lâm Ngọc Giao tức giận không chịu nổi. Cô thẳng tay tát vào mặt anh ta. Lục Giang Đình không thể tin nổi nhìn cô. Hình như đây là lần đầu tiên Lâm Ngọc Giao đánh anh ta. Cậu nghĩ ai cũng giống cậu sao? Anh Phó là người chính trực, không phải loại người như cậu. Cậu đánh tôi. Đúng, tôi đánh chính là đồ khốn như cậu. Cậu không tin tôi thì tin anh ta đi. Tôi tất nhiên tin anh ấy. Nhưng ham muốn của cậu đều hiện rõ trên mặt. Anh Phó chưa bao giờ bắt tôi làm gì cả. Anh ấy cũng chẳng có hành động nào đáng nghi. Còn cậu đúng là đồ lưu manh. Cậu luôn ép tôi làm những điều tôi không muốn. Được rồi, vậy chúng ta cứ chờ xem. Thời gian sẽ chứng minh anh ta có thật sự chính trực hay không. Anh ta đối với cô có trong sạch hay không. Lục Giang Đình tức giận vô cùng, quay người bỏ đi. Còn Phó Hoài Nghĩa cũng lén nghe được cuộc trò chuyện của họ. Anh rất muốn lao lên đánh Lục Giang Đình một trận, nhưng cuối cùng vẫn nhịn xuống. Ban đầu anh còn nghĩ, giờ chuyện giữa anh và Lục Giang Đình đã giải quyết xong, thì sẽ thường xuyên đến thăm Lâm Ngọc Giao, dần dần làm quen với cô ấy, rồi tìm cơ hội tỏ tình. Nhưng bây giờ kế hoạch này hoàn toàn bị phá sản. Phó Hoài Nghĩa thậm chí không dám nói ra, anh thậm chí không dám biểu lộ cảm xúc. Chết tiệt Lục Giang Đình. Ngày trước khi kết hôn, người đàn ông đã lấy hết tiền hồi môn của cô gái, cho mượn cho một người phụ nữ khác. Sau đó, anh ta hứa sẽ trả lại sau 3 tháng. Và bây giờ, thời hạn đã đến, anh ta lại đưa hết số tiền đó cho một người phụ nữ khác. Suốt nửa tháng liền, Lâm Ngọc Giao không gặp Lục Giang Đình, cũng không bị những kẻ phiền phức dần dần quên đi anh ta. Không ngờ hôm nay lại gặp lại. Ngọc Giao, đã lâu như vậy rồi. Cậu vẫn chưa có tin tức sao? Cậu đang nghĩ gì vậy? Đã lâu như vậy rồi. Cậu vẫn nghĩ rằng tôi chỉ đang giận cậu thôi à? Và Phó Hoài Nghĩa không có gì cả. Hai người suốt nửa tháng nay không gặp nhau, có liên quan gì đến cậu không? Tất nhiên là có. Chắc chắn vì cậu nên anh ta mới từ chối tôi, đúng không? Tôi đã nói rồi, giờ cậu đến tìm tôi nếu không phải để trả tiền thì phiền cậu cút đi. Tôi đến đây là để nói về chuyện trả tiền. Đưa tiền đây. Hiện tại tôi chưa thể trả được. Xin lỗi, thật sự ngại quá. Không trả được. Cậu đừng quên, thời hạn 3 tháng đã sắp hết rồi.
Tôi biết mà. Cho nên tôi mới đến đây để thông báo của cậu không ít đâu. Trả bao nhiêu hay bấy nhiêu, tiền của tôi đã gửi về quê rồi. Lần trước tôi mượn tiền chị gái, cậu quên rồi à? Cho nên khi có tiền, tôi chọn trả tiền cho chị gái trước. Xin lỗi. Ai thèm nghe cậu xin lỗi chứ? Tiền đã gửi về rồi. Đây. Xin lỗi. Ai cần cậu xin lỗi? Trả tiền đây. Tiền đã gửi về rồi. Lương tháng sau tôi nhất định sẽ trả cậu. Vậy cậu cút đi. Ngoài việc trả tiền, đừng đến làm phiền tôi nữa. Hôm nay, Lâm Ngọc Giao nhận được một email là tiền nhuận bút từ cuốn tiểu thuyết mà cô viết. Bên kia thấy cô viết tốt, nên đã gửi cho cô 2.500 tệ. Cô quyết định dùng số tiền này để trả hết nợ cho Phó Hoài Nghĩa, rồi gửi một ít về cho bố mẹ. Sau khi gửi tiền xong, Lâm Ngọc Giao đến quán nhỏ, gọi điện thoại về cho bố mẹ. Mẹ ơi, con là Ngọc Giao đây. Ngọc Giao, dạo này con khỏe không? Khỏe à? Con phải ăn uống đầy đủ nhé. Chú ý giữ gìn sức khỏe, đừng tiết kiệm quá. Bố mẹ đều khỏe cả. À, Ngọc Giao này, Phương Tình đến chỗ con đấy rồi, con biết không? À, con không biết, cô ấy không mở tiệm tóc nữa à? Ôi, không mở được nữa rồi, tiệm của cô ấy bị người ta đập tan tành rồi. À, ai đập vậy? Nghe nói cô ấy qua lại với ai đó, bị vợ người ta thuê người đến đập phá. Chỉ là nghe nói thôi, không có bằng chứng, cũng không bắt được ai. Tiệm bị đập rồi. Cô ấy lại không có tiền sửa lại, không thể tiếp tục mở tiệm được nữa. Cô ấy dẫn theo con trai rời đi rồi. Nghe nói cô ấy đến chỗ các con để tìm Lục Giang Đình, nhưng không biết có thật không. Cho nên mẹ mới hỏi con. Con không biết chuyện của họ. Kệ họ đi. Dù sao bây giờ chúng ta cũng không liên quan gì đến Lục Giang Đình nữa. Đúng rồi. Cô chợt nhớ ra. Trước đây đã hẹn, tháng này Lục Giang Đình sẽ trả thêm một khoản tiền nữa. Nhưng cuối cùng lại không trả. Lục Giang Đình bảo rằng đã gửi tiền về nhà trả cho chị gái rồi. À, không phải à? Hôm qua mẹ còn thấy, chị gái của anh ta về nhà hỏi xem Lục Giang Đình có gửi tiền về không. Thì ra số tiền đó không phải để trả cho chị gái. Vậy chắc chắn là đưa cho Phương Tình rồi. Ngọc Giao, sao thế? Sao tự nhiên lại hỏi cái này? Trước đây vài ngày, Lục Giang Đình đáng lẽ phải trả tôi một khoản tiền. Nhưng anh ta nói rằng tiền đã dùng để trả cho chị gái rồi. Tiền của tôi sẽ gửi vào tháng sau. Gì cơ? Đồ khốn này. Còn trả cái gì nữa? Là loại người gì đây? Hai bên đều không trả. Chắc chắn là dùng tiền để mua thuốc rồi. Phỉ nhổ. Mẹ, con đã gửi một ít tiền về cho mẹ rồi. Sao con lại gửi tiền về cho mẹ? Con một mình ở ngoài, chắc chắn rất khó khăn. Có tiền thì cứ giữ lại mà tiêu xài. Đứa con gái trẻ như con không thể để bản thân chịu thiệt thòi được. Mua cho mình vài bộ quần áo đẹp đi. Con có đấy, phần lớn vẫn giữ lại cho con. Chỉ gửi cho mẹ một ít thôi. Một ít là bao nhiêu? 1.000 tệ. Gì? 1.000 tệ? Con lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Con bé, con không làm chuyện gì phạm pháp chứ? Nhà ta nghèo thì nghèo, nhưng không thể làm chuyện phạm pháp được. Em trai con còn phải thi vào trường quân đội nữa, phải kiểm tra lý lịch đấy. Không có đâu, đó là tiền con viết bài kiếm được. Viết bài gì? Nhiều thế, bài báo trên báo đấy. Hiện tại nhận thức của Diệp Liên chỉ dừng lại ở mức này. Nói đến tiểu thuyết thì cô ấy càng mơ hồ. Khoảng đó, viết cái đó cũng kiếm được tiền. Tất nhiên là được. Thời buổi này, người có học vấn mới kiếm được tiền. Con không lừa mẹ chứ? Không đâu, mẹ ạ. Mẹ yên tâm đi, con nhất định không làm chuyện phạm pháp. Đợi khi nào in ra rồi, con sẽ gửi về cho mẹ xem. Nghe con nói vậy, Diệp Liên mới yên tâm. Kiếm tiền từ cái này dễ thật. Vậy con cứ giữ lại một ít đi. Giữ rồi, mẹ yên tâm đi. Trong số này có 300 tệ hồi môn mà mọi người đã cho con, cộng thêm 300 tệ tiền lộ phí. 400 tệ còn lại là con hiếu kính cha mẹ. Con biết trong nhà còn nhiều chỗ cần tiêu tiền. Năm nay anh cả phải cưới vợ. Giờ chúng ta có tiền rồi, mẹ bảo anh ấy sớm nghỉ việc ở nhà máy than đi. Giờ chính sách đã mở cửa, đâu đâu cũng có cơ hội. Bảo anh ấy làm việc khác đi. Được, đợi anh cả về, mẹ sẽ nói với anh ấy. Tối nay tan ca. Trên đường về, Lâm Ngọc Giao tình cờ gặp Phó Hoài Nghĩa. Anh Phó, anh lại đến giúp chị Nhạc Y xem nhà à? Bình thường không ở đây. Vẫn cần thông gió thường xuyên. Đúng vậy, anh Phó. Những ngày qua cảm ơn anh đã giúp đỡ. 400 tệ này là tiền con nợ anh, cộng thêm một chút lãi. Hy vọng anh đừng từ chối. Hóa ra cậu chủ động tìm tôi là để trả tiền. Phó Hoài Nghĩa nhìn chằm chằm vào 400 tệ, lâu không nói nên lời.
Điều này khiến Lâm Ngọc Giao vô cùng căng thẳng. Chẳng lẽ là con đưa quá ít sao, anh Phó? Cậu lấy tiền ở đâu? Những ngày qua con viết một cuốn sách. Đây là tiền bán sách. Cậu viết một cuốn sách? Ừ, đã bán cho nhà xuất bản Vân Hoa rồi. Tiền này là vừa nhận được mấy hôm trước. Chưa có cơ hội đưa cho anh. Nhà xuất bản Vân Hoa, chuyện lớn như vậy sao không nói với tôi? Anh Phó, anh đã giúp con rất nhiều rồi. Con ngại làm phiền anh thêm nữa. Và lại, con đang làm việc ở thư viện, thường để ý các kênh xuất bản. Cho nên con tự tìm đến họ. Ừ, nhà xuất bản Vân Hoa cũng tốt. Vậy anh nhận tiền này nhé. Phó Hoài Nghĩa không muốn nhận, nhưng sợ Lâm Ngọc Giao hiểu lầm, chỉ đành bất đắc dĩ nhận lấy. Chúng ta trước đây không phải đã xong rồi sao? Nhiều lúc trước cậu từng nói, kiếm được tiền sẽ mời tôi ăn một bữa ngon. Đúng vậy, nhưng thời gian nghỉ của chúng ta lệch nhau. Luôn chưa tìm được cơ hội. Phó Hoài Nghĩa thở phào nhẹ nhõm. Thì ra giữa họ vẫn chưa hoàn toàn xong, còn một bữa ăn nữa. Duyên phận mỏng manh của tôi toàn bộ nằm trong bữa ăn này rồi. Tôi nhất định phải trân trọng nó. Tận dụng hợp lý, buổi trưa hôm đó, Lâm Ngọc Giao đi mua cơm ở quán ăn. Tình cờ gặp người quen, Phương Tình và con trai cô ấy. Ngọc Giao, sao cậu lại ở đây? Lâm Ngọc Giao cúi đầu nhìn họ, trên bàn có cá có thịt. Con trai cô ấy ăn đầy miệng dầu mỡ. Chị Phương, chị đưa con đến du lịch à? Xem ra tiệm làm tóc của chị Phương kiếm được nhiều tiền đấy. Chỉ là không biết chị Phương, khi nào mới trả tiền mà chị mượn của tôi đây? Ngọc Giao, thật sự xin lỗi. Tiệm làm tóc của chị đã đóng cửa rồi. Tiền mượn của em chắc phải đợi một thời gian nữa mới trả được. Mấy hôm nay, thật đáng tiếc. Tiệm làm tóc của chị đóng cửa rồi, em rất thông cảm. Nhưng số tiền chị mượn vẫn phải nhanh chóng trả lại cho em. Đó là hồi môn mà cha mẹ em cho em. Họ cũng chẳng có nhiều tiền. Toàn bộ đều là đi vay mượn để trả nợ. Em đã sống tiết kiệm. Mỗi ngày chỉ ăn đậu phụ. Khi nói chuyện, cô ấy tỏ ra vô cùng đáng thương, còn nuốt nước bọt khi nhìn thịt trên bàn. Chị Phương, chị còn bao nhiêu tiền? Trả trước cho em bấy nhiêu đi. Em sắp hết tiền sinh hoạt rồi. Con trai của cô ấy đang học mẫu giáo, không hiểu gì cả, vẫn tiếp tục ăn thịt ngon lành, thỉnh thoảng ngẩng đầu lên nhìn. Ôi, chị cũng không có tiền. Chị Phương, dù chị có nghèo cũng hơn em chứ. Ít nhất các người còn có thịt ăn, còn em thì sắp không có cơm để ăn rồi. Sao lại thế được? Em nghe nói chị đã tìm được việc ở đây. Có lương mà, chúng tôi vừa mới đến, việc làm chưa tìm được. Em thì có việc làm, nhưng em phải trả nợ chứ. Chị đã cưỡng ép lấy hồi môn của em. Làm em cười cũng không thành. Phải hủy hôn. Chị còn muốn sao nữa? Chị Phương, chị trả em ít tiền đi. Những người xung quanh nghe cô nói, cả đám như nổ tung, bàn tán xôn xao. Gì cơ? Cưỡng ép lấy hồi môn của người ta. Làm người ta cười cũng không thành. Em gái này, sao nhất định phải lấy hồi môn của người ta? Dù là để cứu mạng, thì cũng nên mượn người khác chứ. Phương Tình bị nói đến đỏ mặt tía tai, cấp bách không nói nên lời. Nói lắp nửa ngày, không thể thốt ra câu nào. Không phải để cứu mạng, mà vì chị muốn mở tiệm làm tóc. Phương Tình, chị trả em chút đi. Phương Tình muốn bỏ đi, nhưng thức ăn vừa được mang lên. Cô ấy còn chưa kịp ăn. Làm sao nỡ bỏ đi? Nhìn thấy không trả không được nữa. Cô ấy đành móc ra tờ 10 tệ nhăn nhúm. Chị chỉ còn 20 tệ cuối cùng thôi. Mẹ con chúng tôi còn phải sống. Chị có thể trả em 10 tệ. Lâm Ngọc Giao nhanh chóng nhận lấy. 10 tệ thì 10 tệ vậy. Chị Phương, hy vọng chị sớm tìm được việc làm, sớm trả tiền cho em. Phương Tình khẽ đáp lại. Sau đó mới ngồi xuống ăn. Bữa cơm này dường như không còn ngon như lúc đầu nữa.